Dạo gần đây mẹ có thấy bố hay lên đây không ạ? Bố nào con? Thì bố hiền hơn mẹ. Cái gì? Con nhận bố rồi à? Ai cho con nhận con? Mẹ đã bảo rồi mà. Dù sao thì ông ấy cũng là bố của con mà mẹ. Mẹ đã bảo rồi. Mẹ bảo là chỉ có mỗi hai mẹ con mình thôi. Không nhận ông Hiền nữa. Ông đấy là bỏ con đi từ hơn 20 năm rồi, đằng đẵng rồi, bây giờ quay về con là bảo nhận bố. Không nhận bố làm sao được hả mẹ? Dù sao thì bố cũng có tuổi rồi. Thế cái lúc đau khổ ấy thì sao họ không nói đi? Bây giờ là thấy con trưởng thành như thế này, họ lại nói thế này thế kia. Ai đấy? Bố bố cháu đi làm nhỉ? Vâng, bố cháu đi làm rồi cô ạ. Hôm nay con ở nhà. Đúng mẹ. Đây Con đi làm về hay là đâu về? ta con làm đêm, con làm đêm. Nhà tiện con về thôi. Con đến Con không quên mẹ. Vâng. về với mẹ là được rồi. Quả cát thì mẹ lớn mà con. Thế con xong xuống đưa cả hàng lên với mẹ chơi con. Cô ấy chắc là đi chợ rồi mẹ ạ. Chợ á, hôm nay là đi chợ á. Vâng. Con đi làm con bị mẹ vào với mẹ thôi rồi. Con ở nhà lên mà. Mà lâu lắm rồi các con cũng trở về nhà với mẹ. Nào con về con đưa cả hàng lên chơi với mẹ ăn cơm một bữa chứ con. Vâng mẹ ạ. Nếu mà tí nữa con làm cơm xong rồi con đi đón thằng nữa lên ăn cơm. Thế cái này ăn cơm với mẹ nhé. Vâng. Mà như thế thì để cho hàng một phần giúp con. Con có mua để ở nhà rồi. Mất mẹ ăn thôi. Kẹo này mẹ lớn rồi, có phải chỉ con nữa đâu. Thì lâu lâu mẹ cũng ngồi không có gì mẹ ăn. Mà con cũng ăn đi, Vâng để rồi. mẹ có bàn. À mà mẹ ơi, Ừ. dạo gần đây mẹ có thấy bố hay lên đây không ạ? Bố nào con? Thì bố hiền hơn mẹ. Cái gì? Con nhận bố rồi à? Ai cho con nhận con? Mẹ đã bảo rồi mà. Mẹ đã nói là không được nhận bố cơ mà. Thì dù sao thì ông ấy cũng là bố của con mà mẹ. Bây giờ cứ như này suốt thì làm sao mà được. Dù mẹ có không chấp nhận ông ấy đi chăng nữa thì ông ấy vẫn là bố của con mà. Mẹ đã bảo rồi. Mẹ bảo là chỉ có mỗi hai mẹ con mình thôi. Không nhận ông Hiền nữa. Ông đấy là bỏ con đi từ hơn 20 năm rồi, đằng đẵng rồi, bây giờ quay về con là bảo nhận bố. Thế con coi mẹ không ra gì à? Mẹ đã bảo rồi, mẹ không đồng ý đâu. Ông Hiền á, thế này bỏ con đi rồi, thế này con còn bảo nhận ông Hiền làm bố. Mẹ đã nói từ đầu rồi mà, nhà mình mới có hai mẹ con thôi. Thế con nhận thế này, vợ hai ông Hiền biết thì sao hả con? Con xử lý thế nào hả con? Thì hôm nọ ấy, bố cũng có xuống nhà với cả bố cu nữa thì cũng nói lên nói xuống, con cũng suy nghĩ rồi. Giờ dù sao thì nó cũng là bố của con, không nhận trước thì cũng phải nhận sau thôi mẹ. Con biết là mẹ đang tức giận, vấn đề này con đã nhận rồi, còn cái việc mà vợ hai của bố ấy chắc là cũng giải
quyết xong hết rồi, dù sao con chỉ nhận về tình cảm với bố thôi, còn tài sản các thứ nữa con sẽ không động vào đâu, sẽ không ảnh hưởng gì đâu mẹ. Rồi bà ta có để yên cho con không? Thì như con nói đấy, con chỉ nhận bố là bố thôi, còn ngoài ra con có làm gì đâu mà bà ấy không để yên là vậy. Bà này cứ sợ hai mẹ con mình lấy tài sản của bà ấy. Biết là như thế, dù sao thì con cũng nhất quyết không lấy tài sản rồi thì sẽ không ảnh hưởng gì đâu mẹ. Con biết là bây giờ mẹ đang ở mức, nhưng mà con không nhận bố làm sao được hả mẹ? Dù sao thì bố cũng có tuổi rồi, dù ông ấy có sai đi chăng nữa vẫn là bố của con. Bây giờ con mặt không nhận, người ngoài ấy, người ta cũng đánh giá cho mẹ. Dù sao không phải là cái chuyện này mà con nhận bố đâu, con cũng muốn nhận từ lâu rồi. Bây giờ mà con không nhận đấy, người đời sẽ nói con là một người bất hiếu thôi mẹ. Mà ai nói với mẹ, ai nói với mẹ như thế con? Thế cái lúc đau khổ ấy thì sao họ không nói đi? Bây giờ là thấy con trưởng thành như thế này, họ lại nói thế này thế kia. Dù sao và hai mẹ con mình vẫn sống tốt là được chứ sao con? Con biết là như thế, mà dù sao thì giờ con cũng nhận bố rồi, con chỉ mong mẹ là chấp nhận thôi mẹ. Dù sao thì mẹ cũng sống riêng, cũng chả ảnh hưởng gì cả. Còn cái việc con nhận bố, con nghĩ không ảnh hưởng gì đâu, cũng chỉ là trên danh nghĩa thôi mà, mình có sống cùng bố đâu. Mà con nhận thì con cũng đã nhận rồi, nhưng mà mẹ nhất quyết là không cho ông Hiền ấy về đây ở cùng gia đình mình đâu con ạ. Chuyện này thì đấy là điều chắc chắn rồi mẹ. Dù sao thì con chỉ nhận bố thôi, chứ con có bảo là bố về đây sinh sống với mẹ con mình đâu. Hơn nữa bây giờ bố vẫn còn gia đình riêng mà, bố thì cũng có tuổi rồi, con chỉ nhận bố về, bố đâu phải suy nghĩ thôi mẹ. Thế con nói thế là còn cảm thấy yên tâm một tí con ạ. Nếu không á, lúc này để mò về đây ở là mẹ không chấp nhận đâu con ạ. Cái quyền con nhận bố đấy là bây giờ con cũng đã nhận rồi, mẹ cũng không cấm được con nữa. Bây giờ con thì cũng lớn trưởng thành như thế này rồi, thì có vợ rồi. Nếu mà sau này có con nữa thì mẹ cũng phải đưa hai vợ chồng con lên ở cùng mẹ thôi, không cho xuống đấy ở mái thế này được đâu con ạ. Vâng mẹ. Hơn nữa con sống một mình thế này mẹ cũng thấy buồn bã lắm chứ con. Qua con vì công việc với lại Hằng cũng một mình mẹ ấy, bây giờ cũng có cả bố Hằng về nữa rồi. Nếu mà lúc nào cưới xong như thế nào ấy thì mình lại tính cả hai vợ chồng con cũng phải lên nhà ở cùng mẹ thôi con ạ. Cái này thì con cũng tính rồi mẹ. Chắc nếu mà sau đám cưới thì con sẽ lên đây ở mẹ. Sao chăng nữa thì con cũng vẫn phải về ở với mẹ để có mỗi mình con thôi. Bây giờ á, mẹ Hằng thì đi làm, bố Hằng về đấy ở, thế có bất tiện gì không con? Vẫn ổn chứ con? Không bất tiện gì đâu mẹ. Thì bố có giường ngoài mà, với cả con thì thi thoảng cũng hay đi làm đêm nữa, chứ không phải lúc nào con cũng ở nhà ấy. Thế bố Hằng về, con đi làm như này vẫn thấy yên tâm hơn con ạ. Thì bây giờ bố ấy cũng đi làm thợ xây rồi, cũng ít khi ở nhà lắm, chỉ có tối thì bố ấy về nhà thôi, ban ngày thì bố cũng đi làm thợ xây ấy. Mà thôi, không nói nữa mẹ ăn quả đi. Con cũng ăn đi, ăn cùng mẹ đi.
Con thấy bố Hằng là một người tốt mà con. Với lại hồi xưa mà mẹ không chọn sai người, chắc giờ này mẹ cũng không hay, mẹ con mình cũng không khổ thế đâu con ạ. Sao đột nhiên mẹ lại nói thế? Mọi chuyện thì nó cũng xảy ra rồi, nó cũng qua rồi. Bây giờ mẹ nói như thế. Nói như thế thôi, dù sao chuyện thì cũng đã xảy ra rồi con ạ. Mẹ ăn nữa đi mẹ. Con ăn đi. Hai ba hôm nay chả thấy cô lên làm cho, biết không bận việc gì. Hai ba hôm thấy anh lên làm đi, thấy người nó mấy hôm mà anh đi về làm đây thoải mái trong người. Nhớ riêng mình nhớ anh trong lòng, anh cũng có gia đình xong rồi thế nhỉ. Hai ba hôm mình chắc anh đến, cứ mong anh đến nhà phải làm cho xong việc. Chắc anh cũng bận đi làm chỗ khác. Nó hay là anh ốm thì xuống nhà anh xem, ốm là anh đi làm khác. Anh kể vợ chồng anh cũng không được hạnh phúc, không biết anh có nghĩ đến mình không. Cái gì anh ấy có tình cảm với mình tí mà mình phải nghĩ thế cũng thì cho anh biết mình xấu hổ lắm. Thế thì giờ viết xuống tìm anh xem, đi xuống nhà anh bảo anh làm cho mình. Mình xuống nó anh cũng cho địa chỉ, giờ xuống xem gia đình nhà anh ấy sao, như thế nào.
cây ngô này sắp được ăn rồi anh ạ. Ngô vụ này trồng bé thôi. Sắp nó không được to. Nhà này nó có xe nhà chắc có người nhà đi vào đây. Anh Khu ơi, anh ở nhà không? Không có ai nhỉ? Anh Khu ơi, có ai ở nhà không? Anh Khu ơi, anh ở nhà không? Như qua gọi anh ạ. Qua gọi bố. Ra xem nào. Ai đấy? Có ai ở nhà không? Ai tìm bố cháu đấy? Cháu ở nhà. Cô đang tìm bố cháu đi. Chào cô ạ. Cô tìm bố cháu ạ. Dạ. Bố cháu đi làm rồi cô ạ. Bố không đến nhà. Cháu ở nhà. Bố cháu đi làm nhỉ? Vâng, bố cháu đi làm rồi cô ạ. Thế mấy hôm nay anh thấy lên nhà cô làm đâu? À, bố cháu nhận thêm công trình rồi ấy. Thế làm chỗ khác à? Thế cô xuống tìm bố cháu à? Mấy hôm không thấy lên đấy. Vâng, cô ngồi uống nước đi cô. Thôi, con đi uống nước thôi. Dạ, cô này xuống tìm bố anh ạ. Bố á? Vâng. Cô xuống đây tìm bố cháu có việc gì không ạ? Chú bảo bố cháu đi hộ cô làm xây xong. Làm mấy hôm rồi mà mấy hôm không thấy lên. Bố ốm. Dạ, bố cháu thấy bảo là nói với cháu bảo là nhận thêm công trình ấy. Làm khác. Thế là bố cháu xây ở trên kia chưa xong hả bố? Chưa. Chưa xong. Mấy hôm thấy lên hỏi bố bảo cái này làm đi theo thì chú xuống tìm xem sợ ốm ấy.
bà chủ nhà mà bố cháu bảo là bố cháu lên phụ làm cơ khí ở trên đấy à cô? Làm cơ khí xong rồi cô xây Thế bố cháu bảo là cơ khí thì phụ xong rồi ấy, còn bảo xây vẫn công trình phụ nữa. làm xong còn Thế bố cháu bảo là nhận công trình lên trên trên này là bảo là xây nhà cho người ta ấy. Chắc là người ta cũng xây gấp nên là bố cháu mấy hôm nay cũng không lên làm cho cô được đấy. Em vào uống nước đi. Thế cho cô ạ. làm gì vậy? À, có tốt một ít đất để trồng rau ấy mà. Mà cô là Cái này là chủ nhà mà đi làm ấy. làm cơ khí xong rồi xây mà cũng có đồ cô xây xong mà mấy hôm nay thấy lên à, sợ ốm hay sao nên xuống khoảng đây là chồng cháu à? Dạ vâng, anh ấy là chồng cháu của Cái mẹ cháu đây. Dạ mẹ cháu cũng đi làm ấy, nhưng không ở nhà đâu ạ. Đây hai vợ chồng cháu này. Thì chồng cháu với cháu ở nhà, anh ấy cũng đi làm rồi này, anh ấy về không ạ. Bố cháu thì đến tối nữa thì anh đi làm cả ngày ấy. Nhận đói. Ở nhà cháu ai cũng đi làm nhưng mà vẫn hoàn cảnh Dạ, hoàn cảnh nhà cháu thì chỉ có thế này thôi cô ạ. Còn bố cháu thì cũng đi làm ăn xa ấy. Còn bố mẹ cháu thì cũng có tuổi rồi ấy. Đi làm thì cũng không được lương cao lắm nên cũng chỉ lo cho đủ cho cuộc sống thôi cô ạ. cháu cho cô hỏi cái bố mẹ sao bố cũng đi làm mẹ cũng đi làm rồi bố về xong ở chung nhà với các con cháu bà Dạ mẹ cháu thì đi làm ở trên thị trấn cô ạ. Còn bố cháu thì cũng đi làm mới về ấy. Gia đình cháu cũng hoàn cảnh nên là bố mẹ cũng phải đi làm ấy. Cháu cũng muốn đi làm lắm nhưng mà bố mẹ cháu thì không cho đi. Chồng cháu thì cũng làm ở khu vực này ấy. Nên là vợ chồng cháu không xa nhau nên là cháu cũng phải ở nhà cô ạ. bà là người nơi bố cháu cũng có tuổi rồi mà đi làm công việc thế mẹ cháu cũng thương bố cháu à? Dạ cái chuyện tình cảm của bố mẹ cháu ấy thì cháu là vợ con ấy. Nên là cháu cháu là người không trả lời được cô ạ. dạ cái chuyện gia đình cháu ấy thì cháu cũng không nói không kể ra ngoài cô ạ. Không thì cũng này cô cũng xuống đây cũng hỏi thế thôi. Không có gì đâu mà. Thế cô xuống đây tìm bố cháu không có việc gì đâu nào ạ? Thì hỏi xem bởi bố cháu để cô làm cho xong nữa. Bố cháu thì giờ này chưa về ấy, nếu mà cô không bận thì cô ở lại chờ bố cháu. Còn nếu mà cô có việc ấy thì cô mới về, có gì thì cháu sẽ bảo bố cháu. Cô cũng bận lắm mà khi tối bố cháu về thì cháu nhắn bố Vâng. làm cho cô cho xong. Thì cô cũng thấy bố cháu hiền lành tốt bụng chịu khó làm. Thì làm cho cô không muốn tìm người khác làm. Vâng, cô đã nói thế thì tối nay bố cháu về ấy, cháu sẽ nhắn với bố cháu là bảo thu xếp công việc ở chỗ làm mới ấy, để đi làm cho cô ạ. Vâng. Cô cũng nói thế thôi mà nhớ bảo bố cháu nhá, không kê ai đâu, tưởng bố cháu có số thì cô cũng về đây. Cô về ạ? Cô về. nhà này cũng hoàn cảnh này thì
tiếp không? Có gì thì gọi điện thoại đi. Ở nhà thì còn hỏi chuyện gia đình mình nữa. Còn đi làm. Ta đi làm tiếp rồi em nhỉ? Mình làm đúng thấp nhỉ, đúng cao nên nó trôi hết đi đây này. Trôi hết ra ngoài. Đoạn này hay là cho 2 cây ngô ở đi nhỉ? Thôi kệ nó. Kệ á? Tao bỏ đi nhỉ. Đợi em lấy phân về cho xuống đã. Đóng cục hết vào rồi. Em đỏ đẹp chưa? Phân đẹp á? Đấy. Cái này họ bảo cho số ít thôi nhỉ. Có nhiều đạn. Tốt tốt tốt. San san đấy nhá. Đánh đống lên như thế mai mưa về nó thối hết ra.
rau gì đấy? củ cái ạ. Củ cải á? Không biết là mưa nhiều này, gieo rau này có được ăn không nữa. Anh đang giải quyết công việc à? Không, mới đi tới. Mà hôm qua anh đón em đi ăn cơm ấy, mẹ có chuyện gì à? Sao anh thấy mẹ có vẻ buồn ấy? Thì chắc là lúc đấy mẹ vẫn đang ấm ức cái chuyện mà anh nhận bố Hiền ấy. Mà cái chuyện đấy anh kể cho mẹ rồi à? Anh kể cho mẹ nghe ấy, thế là mẹ tức lắm, xong nói đi nói lại thì may là mẹ còn dịu ấy. Cái việc mà anh nhận bố ấy thì giờ mẹ không nói nữa, mẹ bảo là dù sao cũng nhận rồi thì thôi, nhưng mà mẹ cấm bố Hiền là được phép lên nhà của mẹ ấy. Thì mẹ cấm cũng đúng rồi anh ạ. Bây giờ bố Hiền thì có gia đình của bố anh nữa. Bây giờ mà mẹ mà cho ông ấy đi lại thì đến lúc là gia đình ông bố Hiền ấy lại có xích mích xảy ra ấy, mẹ cũng lo cái chuyện đấy. Anh này, cái chuyện mà anh nhận bố Hiền ấy, anh có nói gì với mẹ Ngẩm là do bố Khu gọi bố Hiền xuống đây không? Thì anh cũng có nói qua như vậy thôi, chứ anh không bảo là cô bố gọi đâu. Thì anh nói thế thì sợ anh nói là bố Khu gọi bố Hiền xuống đây ấy, thì lúc mẹ Ngẩm lại trách bố không? Nhưng mà hôm qua anh cũng có nói chuyện là bảo là bố có xuống đây ấy, thì anh cả bố cô nó nói chuyện, nó đi nói lại thì anh cũng bảo là thôi dù sao thì cũng là bố mình ấy, thế là anh chấp nhận thế thôi. Mà em nói nhé, lần trước bố em ấy cũng có tình cảm với mẹ anh ấy. Chuyện này anh cũng biết một chút mà. Hôm qua ấy, mẹ anh còn bảo là hình như là mẹ chọn sai người, nhưng mà xong anh bảo là thôi cái đấy là chuyện quá khứ rồi, bây giờ mới làm lại cũng không được ấy. Nếu như mà mẹ em mà không lấy bố em mà không lấy mẹ em bây giờ ấy, mà lấy mẹ anh thì chắc là ông bà đẹp đôi lắm anh nhỉ? Nếu mà ngày xưa mà bố em ấy mà lấy mẹ anh ấy thì làm gì còn có chuyện mà hai đứa mình đến được với nhau nữa, mà có khi còn không có sự xuất hiện của cả hai đứa ấy. Thì em cứ nói thế thôi. Thấy bố kể bảo là bố cũng đơn phương mẹ Ngẩm ấy. Thấy mẹ Ngẩm yêu bố Hiền thì bố cũng rút lui, nhưng mà cũng đến với mẹ em ấy. Em cũng chả biết mẹ em làm sao nữa. Cứ mỗi lần nhắc đến mẹ Ngẩm là mẹ lại ghen lên, lại điên lên.
Em chỉ lo là sau này em cũng giống tính mẹ thôi. Em quên mình đang làm vợ của ai à? Có anh rồi làm sao mà để cái tính cách đấy xuất hiện trên người em được? Từ trước đến giờ có ai bảo em giống mẹ không? Phải bảo em giống bố thôi à. Ừ. Mà anh này, anh có công nhận với em là em Linh ấy có nhiều nét giống mẹ không? Ừ, Trong anh khi thấy đấy như vậy thì, đấy. trong khi đấy thì mẹ không được nuôi dưỡng em ấy ngày nào, mà càng nhìn thì em càng thấy em ấy có nhiều nét giống mẹ. Ừ, cái tính cách rồi ngoại hình cũng thế à? Đợt này về em thấy em Linh có vẻ là béo lên ấy. Chắc được chồng chăm tốt. Gia đình đầy đủ thì nó phải có sự khác biệt một tí chứ. Mà nhắc đến em Linh lại nhớ đến cái cún bé kia. Không biết là nó có nhớ bác không, nhưng mà bác là nhớ nó. Ừ. Mà nói chuyện em đi nấu cơm chờ bố đây. Giờ này em chưa thấy về nữa. À, có chứ em. Anh nghỉ ngơi một lát xong rồi tắm rửa xong rồi chắc là ăn cơm xong là anh đi luôn đấy. Hôm nay bố về muộn nhỉ? Trời cũng tối rồi mà chả thấy bố về nữa. Đợt này chuyển công trình hay sao ấy bận nhiều quá. Ăn hút cái rau đấy cho vào nấu em ạ. Bố về rồi. Hôm nay bố về muộn đấy bố. Hôm nào cũng chạy muốn cho nó dư ấy, thành phố tí. Bố nghỉ nước bố. Con làm món gì ngon đây? Con nấu canh nó bay với trứng đó. Nay bố làm cố tí. Con đang với anh Trúc đang nói chuyện bảo sau nay muộn thế thôi chưa đưa bố về ấy. Nay con đi làm không? Con có bố ạ. Chắc là lúc nữa ăn cơm xong rồi con đi làm luôn. Trời còn mưa nữa. Làm mưa rồi. Uống nước. Trời mưa nắng nước con vừa đun. À mà bố ơi, hôm nay có cô nào ấy, cô xuống tìm bố bảo là bà chủ mà bố làm ở trên gì vậy? Cái bà tên là Lý thì phải. Bà cho đi tìm à? Dạ vâng, con cũng không được hỏi tên đấy nên là bảo là như là bố đang xây dở cho người ta nên là cô ấy cô không muốn thuê người khác nữa, thì thấy bố đang làm việc tốt ấy, nên là muốn bảo là chắc là bảo bố đi làm nốt cho cô ấy đi. Chắc bà thấy chờ lâu ngày bà chắc ruột. Mà đợt này ấy bố đi làm nhiều quá như vậy sức khỏe có ổn định không bố? Nó cũng được rồi, không sao đâu còn. Giảm nó cũng chả có việc gì nặng lắm đâu mà. Mình làm vừa đấy bố ạ. Bố thì vừa mới ốm xong nữa. Bây giờ mà đi làm nhiều quá sức của mình đến lúc ốm ra lại lúc đấy lại của bản thân mình đã. Bố biết mà, bao là làm được thì bố cứ làm thôi. Nay bố về nhà trời mưa rồi ạ. Vừa về nhà trời mưa. Vừa nãy có một cô đến tìm bố đấy ạ. Nãy thích vừa nói bố rồi, chắc cái cô chủ bố đang làm ở trên đấy. Giờ bố bảo làm nốt đây chắc 1-2 ngày đây xong rồi nên làm cho cô nốt. Con đi với cô ấy xuống đây bảo là thấy bố làm được ấy, nên là cô ấy cũng không muốn thuê người khác ấy. Mà cô này cô cũng hay lắm cơ. Cô là mình xong rồi cứ hỏi này hỏi nọ. Mà con cũng thấy lạ bố ạ.
Sao con? Hình như là cô ấy có thiện cảm với bố, có tình cảm gì đấy với bố hay sao ấy. Hôm nay cứ là hỏi về mẹ, hoặc là bố mẹ có tuổi rồi sao lại không ở nhà với nhau đi, cứ mỗi người một nơi ấy. Cô ấy lại còn hỏi là những chuyện gia đình mình nha. Vâng. Con cũng thấy lạ nhưng mà con cũng không muốn trả lời ấy. Các cô có thấy bố đẹp trai, cô có thấy không? Công nhận với bố anh này vẫn đẹp trai thật mà. Đã hồi trẻ không biết thế nào chứ bây giờ con vẫn thấy bố đẹp trai. Bố nói trêu một tí thế con khen bố một tí, bố nổ mũi ra bây giờ. Bố đi tắm rửa đi anh đấy. Chắc là để tắm rửa xong rồi Chứ còn đi làm các anh ấy. Bố đi tắm rửa đi. Bố đi tắm rửa.